Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị Thủ tướng sớm chỉ đạo giải quyết vấn đề Vạn Thịnh Phát và SCB. Thành phố Hồ Chí Minh bày tỏ mong muốn Thủ tướng sớm chỉ đạo giải quyết các vấn đề của ngân hàng SCB và Vạn Thịnh Phát để góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế, xã hội thành phố. Sáng nay, ngày 10 tháng 8, Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì hội nghị. Đoàn công tác của Thủ tướng Chính phủ làm việc với Thành phố Hồ Chí Minh về kết quả kinh tế, xã hội và thực hiện nghị quyết 98 của Quốc hội. Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Phạm Minh Chính cho biết, buổi làm việc sáng nay có nội dung 3 trong 1, đó là về tình hình kinh tế, xã hội chung của Thành phố Hồ Chí Minh. Ban chỉ đạo triển khai nghị quyết 98 rà soát lại từ cuộc họp lần trước đến cuộc họp lần này đã làm được gì, chưa làm được gì, từ đó rút kinh nghiệm và bài học cho thời gian tới. Hội nghị vùng Đông Nam Bộ, Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị các đại biểu đi thẳng vào vấn đề, nhất là các vướng mắc, khó khăn cần tháo gỡ. Bên cạnh đó, những việc gì làm tốt thì rút kinh nghiệm, bài học để làm tốt hơn. Đồng thời, Thủ tướng cũng yêu cầu tập trung thảo luận về định hướng thời gian tới, làm sao để thực hiện mục tiêu ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát được lạm phát, đảm bảo cân đối lớn của nền kinh tế. Theo người đứng đầu chính phủ, Thành phố Hồ Chí Minh có vai trò đầu tàu kinh tế của cả nước, do đó, thành phố chỉ tăng trưởng 1% là đã góp cho cả nước từ 0,17 đến 0,18%, thu ngân sách đóng góp 27 đến 30%. Có thể nói, Thành phố Hồ Chí Minh có vai trò đặc biệt quan trọng đối với cả nước, nên nếu có vướng mắc là phải tháo gỡ. Có những vướng mắc có thể tháo gỡ bằng quyết tâm chính trị, nhưng cũng có những vướng mắc về pháp luật, thể chế, chính sách là khó, nhưng phải tập trung làm. Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh, Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị 6 đầu việc. Báo cáo tại hội nghị, Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho biết, tổng sản phẩm trên địa bàn GRDP 6 tháng đầu năm ước tăng 6,46% so với cùng kỳ, cao nhất từ năm 2020 đến nay, đóng góp 19,64% vào tốc độ tăng trưởng chung của cả nước. Về đầu tư công, theo ông Mãi, 7 tháng đầu năm nay chưa đạt yêu cầu kế hoạch đề ra. Thành phố mới giải ngân 12.064 tỷ đồng, đạt tỷ lệ 15,2%, thấp hơn so với mặt bằng chung. Về giải ngân của cả nước 32,2% và chỉ tiêu 6 tháng của thành phố 30%. Tại buổi làm việc, ông Mãi kiến nghị đến Thủ tướng 6 vấn đề. Cụ thể, vấn đề thứ nhất thành phố kiến nghị là Thủ tướng quan tâm sớm phê duyệt quyết định chủ trương đầu tư các dự án CRUS1 và CRUS2 của dự án Metro số 1 Bến Thành, Suối Tiên. Thứ hai, Thủ tướng phê duyệt dự án khu công nghiệp chuyên ngành y, dược tại Thành phố Hồ Chí Minh vào danh mục các dự án trọng điểm và ban hành các chính sách hỗ trợ đặc biệt từ Chính phủ, Bộ Y tế để thúc đẩy, tạo điều kiện cho doanh nghiệp đưa sản phẩm ra thị trường trong thời gian sớm nhất, phục vụ công tác cung ứng thuốc có chất lượng cao, đáp ứng nhu cầu điều trị. Thứ ba, Thủ tướng tiếp tục cấp vốn ngân sách trung ương hỗ trợ có mục tiêu cho khu công nghệ cao với tỷ lệ vốn ngân sách trung ương 30%, Thành phố Hồ Chí Minh 70%. Thứ bốn, Thủ tướng chỉ đạo sớm giải quyết các vấn đề của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn (SCB) và Vạn Thịnh Phát để góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế, xã hội thành phố. Thứ năm, Thủ tướng chấp thuận chủ trương cho phép thực hiện dự án xây dựng đường vành đai 2 đoạn từ cầu Phú Hữu đến đường Võ Nguyên Giáp, đoạn từ Võ Nguyên Giáp đến đường Phạm Văn Đồng với các cơ chế tương tự dự án vành đai 3. Kiến nghị thứ 6 là Thủ tướng chỉ đạo hoàn thiện, sớm thông qua, quyết định chấp thuận chủ trương đầu tư dự án cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ, đề án phát triển hệ thống đường sắt đô thị, trung tâm tài chính quốc tế Việt Nam tại Thành phố Hồ Chí Minh.